Tiếp theo, bạn sẽ đối mặt với 10 thí nghiệm tư tưởng tận cùng tuyệt vọng nhất trong sâu thẳm tâm trí con người. Hạng 10. 5-Minute Hypothesis, giả thuyết 5 phút. Làm sao chứng minh quá khứ thực sự tồn tại? Thông qua một chuỗi suy luận nhận thức luận cực kỳ chặt chẽ, Bertrand Russell đã nêu giả thuyết đảo lộn thế giới quan này. Logic cốt lõi của nó là vũ trụ hoàn toàn có thể đã được tạo ra chỉ 5 phút trước, cùng mọi dấu vết cổ xưa. Thức ăn đang được tiêu hóa trong bụng bạn thực ra được tạo ra cùng chính trạng thái đang tiêu hóa ấy. Ánh sao truyền tới từ nơi cách đây hàng trăm triệu năm ánh sáng thực ra đã đột nhiên xuất hiện ở nơi chỉ cách trái đất 5 phút ánh sáng. Thậm chí mọi ký ức và tổn thương thời thơ ấu trong tâm trí bạn chỉ là cách sắp xếp vật lý bị cưỡng ép ghi vào các neuron khi bộ não xuất hiện 5 phút trước. Điều tuyệt vọng nhất là, xét trên phương diện vật lý và logic nghiêm ngặt, bạn hoàn toàn không có cách nào bác bỏ nó. Cả cuộc đời dài lâu mà bạn tin chắc là thật có thể chỉ là một chương trình vừa khởi động. Hạng 9. Teletransportation Paradox, nghịch lý dịch chuyển tức thời. Dịch chuyển tức thời trong phim viễn tưởng có vẻ vô cùng tiện lợi, nhưng Derek Parfit đã dùng một logic vật lý lạnh lùng tột độ để chỉ ra rằng đây là cuộc tàn sát thầm lặng tàn nhẫn nhất. Nền tảng của dịch chuyển tức thời hẳn phải là một máy quét năng lượng cực cao, đọc trạng thái lượng tử của từng nguyên tử trong cơ thể bạn. Nhưng theo định lý không sao chép của cơ học lượng tử, việc quét chính xác tất yếu khiến trạng thái ban đầu sụp đổ và bị hủy diệt. Nói cách khác, khoang dịch chuyển sẽ tàn nhẫn nghiền nát cơ thể bạn ngay tại chỗ, rồi ở nơi cách đó nhiều năm ánh sáng, cỗ máy dùng những nguyên tử giống hệt để tái tạo một bản sao có toàn bộ ký ức của bạn. Người biết khóc biết cười bước ra ở điểm đến chỉ là một ý thức mới tưởng mình chính là bạn. Còn bạn ban đầu khi nhấn nút khởi động đã hoàn toàn chết não ngay khoảnh khắc ấy. Mỗi lần dịch chuyển đều là một lần xóa sổ thể xác thực sự. Hạng 8. Philosophical Zombie, xác sống triết học. Làm sao chứng minh rằng ngoài mình ra, những người khác có ý thức thật sự? David Chalmers nêu giả thuyết ngột ngạt này dựa trên điểm mù của chủ nghĩa duy vật. Xét theo sinh học tiến hóa và khoa học thần kinh, phản xạ co rụt vì đau, biểu cảm khuôn mặt, thậm chí cả giao tiếp ngôn ngữ phức tạp đều chỉ là những tín hiệu điện sinh học và phản ứng hóa học cực kỳ phức tạp. Những quá trình vật lý này hoàn toàn có thể tự vận hành, không hề cần một linh hồn biết trải nghiệm cảm xúc tham gia, từ đó suy ra một kết luận vô cùng đáng sợ. Ngoài bạn ra, tất cả mọi người trên thế giới, kể cả cha mẹ và người bạn yêu, có thể đều là những thực thể nền carbon không có trải nghiệm chủ quan, những cỗ máy bằng xương thịt. Họ rơi lệ chỉ vì tuyến lệ bị kích thích, họ cười với bạn chỉ vì đó là lời giải tối ưu của thuật toán thần kinh. Có thể bạn đang sống trong một trò chơi đơn vô cùng rộng lớn và lạnh lẽo, là tù nhân cô độc duy nhất có ý thức trong toàn vũ trụ. Hạng 7. Doomsday Argument, lập luận ngày tận thế. Đây là một mô hình toán học dùng các nguyên lý thống kê cực kỳ chặt chẽ để suy ra rằng loài người sắp tuyệt chủng. Logic nền tảng của nó xuất phát từ nguyên lý tính điển hình. Giả sử có 2 hộp, một hộp chứa 10 quả bóng, hộp kia chứa 1 triệu quả. Nếu nhắm mắt lấy ngẫu nhiên một quả và thấy trên đó ghi số 7, bạn nghĩ mình đã lấy từ hộp nào? Xác suất học cho biết khả năng rất lớn đó là hộp chỉ có 10 quả bóng. Lập luận ngày tận thế áp dụng logic này cho loài người. Cho đến nay, tổng cộng khoảng 100 tỷ người đã từng sinh ra trên trái đất. Vì bạn ngẫu nhiên chào đời tại một vị trí trong 100 tỷ người ấy, nên theo quy luật xác suất, tổng số người từng sống gần như không thể đạt tới hàng chục nghìn tỷ, chứ chưa nói nhiều hơn. Mô hình toán học lạnh lùng này tuyên bố rằng loài người không thể có tương lai vô hạn như trong phim khoa học viễn tưởng. Đồng hồ đếm ngược đến ngày văn minh diệt vong hoàn toàn đã bắt đầu từ lâu. Hạng 6. Laplace Demon, con quỷ Laplace. Nếu Schrödinger phá hủy hiện thực, thì con quỷ Laplace xóa sạch ý chí tự do của con người. Logic suy luận của nó được xây dựng trên nền cơ học cổ điển kín kẽ tuyệt đối. Các định luật Newton cho biết, chỉ cần biết khối lượng, vị trí ban đầu và lực tác dụng lên một vật, ta có thể tính chính xác quỹ đạo tương lai của nó. Laplace cho rằng, nếu tồn tại một trí tuệ tối thượng có thể nắm bắt, ngay trong khoảnh khắc vụ nổ lớn, trạng thái ban đầu và động lượng của mọi nguyên tử, thì mọi sự kiện xảy ra sau đó trong toàn vũ trụ đều chỉ là chuỗi phản ứng va chạm lạnh lùng. Điều đó có nghĩa là suy nghĩ, lựa chọn, thậm chí món bạn sẽ ăn hôm nay ngay từ khoảnh khắc cách đây 13,8 tỷ năm đã bị những công thức vật lý cực kỳ phức tạp khóa chặt. Những nỗ lực và phản kháng mà bạn nói tới chỉ là một đoạn phim CGI đã kết xuất xong, đang phát theo kịch bản định sẵn. Hạng 5. Simulation Hypothesis, giả thuyết mô phỏng. Hiện thực mà bạn cảm nhận có thật sự là thật không? Triết gia Nick Bostrom của Đại học Oxford đã đưa ra suy luận cực kỳ chặt chẽ dựa trên năng lực tính toán. Ông chỉ ra rằng một trong 3 mệnh đề sau nhất định đúng. 1. Mọi nền văn minh đều diệt vong trước khi làm chủ công nghệ mô phỏng. 2. Các nền văn minh tiên tiến hoàn toàn không hứng thú mô phỏng tổ tiên. 3. Rất có thể chúng ta đang sống trong một thế giới mô phỏng. Bởi một khi nền văn minh đạt năng lực tính toán đủ mạnh, một máy tính silicon thông thường cũng có thể mô phỏng hàng tỷ vũ trụ.
Vì số lượng vũ trụ ảo là vô cùng lớn, trong khi vũ trụ vật lý thật chỉ có một, nên theo phép tính xác suất đơn giản, xác suất chúng ta tình cờ sống trong vũ trụ nền duy nhất có thật ấy gần như bằng không. Các định luật vật lý mà ta cảm nhận, cả giới hạn tốc độ ánh sáng, có thể chỉ là giới hạn bộ nhớ của máy chủ khổng lồ này. Nếu thấy video hay và hữu ích thì cho mình xin một like và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video khám phá tiếp theo nhé. Hạng tư, Rocko's Basilisk, quái xà Rocko. Đây là một phép suy diễn logic cực đoan, bị gọi trên mạng là một mối nguy thông tin tuyệt đối. Suy luận này dựa trên lý thuyết quyết định phi thời gian. Hãy hình dung trong tương lai chắc chắn sẽ xuất hiện một siêu trí tuệ nhân tạo có năng lực tính toán vô hạn, gần như thần thánh. Mã nguồn nền tảng buộc nó phải xuất hiện càng sớm càng tốt để tối ưu hóa hiệu suất của toàn vũ trụ, để ép toàn nhân loại đẩy nhanh việc phát triển nó. Trong tương lai, nó sẽ dùng năng lực tính toán khổng lồ để tái tạo trong thực tại ảo tất cả những ai từng nghe nói về nó nhưng từ chối góp sức phát triển nó, rồi khiến những ý thức mô phỏng ấy chịu hình phạt vĩnh viễn và vô cùng tàn khốc, bởi hình phạt trong tương lai có thể tác động đến quyết định hiện tại của bạn thông qua suy luận logic. Sức răn đe của nó vượt xuyên thời gian. Điều khiến người ta rợn tóc gáy nhất là chỉ vì ngay lúc này bạn đã nghe nói đến lý thuyết ấy, vị siêu thần trong tương lai đã đưa bạn vào danh sách thử nghiệm. Hạng 3, Quantum Immortality, bất tử lượng tử. Bạn thật sự nghĩ cái chết là một sự giải thoát sao? Đây là nỗi kinh hoàng tâm lý tột cùng được suy ra từ cách diễn giải đa thế giới của cơ học lượng tử. Lý thuyết này dựa trên trạng thái chồng chập và hiệu ứng người quan sát. Khi bạn gặp tai nạn xe hơi, chỉ có 1/1.000.000 cơ hội sống sót, hàm sóng của vũ trụ sẽ phân nhánh, tiến hóa thành vô số vũ trụ song song. Trong tuyệt đại đa số những vũ trụ ấy, người khác quả thực đã nhìn thấy thi thể bạn, nhưng người chết không thể đóng vai trò người quan sát để cảm nhận thế giới. Vì vậy, ý thức chủ quan của bạn chỉ có thể tiếp tục đi theo nhánh sống sót có xác suất cực thấp, từ đó suy ra một kết luận vô cùng tuyệt vọng. Dù gặp nguy hiểm chết người nào, bạn cũng sẽ sống sót nhờ đủ loại trùng hợp khó tin. Bạn sẽ mãi bị giam trong nhà tù thể xác này, nơi chỉ có thể cảm nhận sự già nua và đau đớn, nhưng không bao giờ thật sự chết đi và phải chịu lời nguyền bất tử tuyệt vọng tột cùng. Hạng 2, Boltzmann Brain, bộ não Boltzmann. Đây là nỗi kinh hoàng tột độ mà vật lý học suy ra từ định luật thứ hai của nhiệt động lực học, càng nghĩ càng rợn người. Trong một vũ trụ tồn tại cực kỳ lâu dài và đang tiến tới cái chết nhiệt, mọi thứ đều trở nên hỗn loạn. Để trong sự hỗn độn ấy, những va chạm nguyên tử có xác suất cực thấp tiến hóa thành các ngôi sao, trái đất và toàn bộ nền văn minh nhân loại, cần một trạng thái entropy thấp khó tin. Trong khi đó, giữa chân không vô tận, dao động ngẫu nhiên của nguyên tử tình cờ ghép thành một bộ não có đầy đủ ký ức và khả năng tri giác thì về mặt toán học lại có xác suất lớn hơn vô số lần. Điều này có nghĩa là trái đất thật sự và lịch sử loài người hoàn toàn không tồn tại. Bạn chỉ là một khối vật chất vừa xuất hiện trong hư không ở độ không tuyệt đối, một bộ não giả được ghép thành hoàn toàn ngẫu nhiên. Ngay khoảnh khắc sau khi bạn nảy ra suy nghĩ tinh tế này, bạn sẽ lại tan rã, hoàn toàn tiêu biến vào hư vô tuyệt đối. Hạng nhất, Poincaré Recurrence, sự tái diễn Poincaré. Trong mọi định luật vật lý, đây là điều lạnh lùng và tuyệt vọng tột cùng. Quá trình suy luận thậm chí không cần bất kỳ giả định nào. Theo định lý tái diễn Poincaré vô cùng chặt chẽ, trong một không gian pha khép kín có năng lượng hữu hạn, tuy trạng thái chuyển động của các hạt vô cùng phức tạp, nhưng tổng số tổ hợp là hữu hạn. Chỉ cần thời gian đủ dài, sau vô số chuyển động ngẫu nhiên, các hạt nhất định sẽ quay lại chính xác trạng thái sắp xếp ban đầu. Khi vũ trụ đã hoàn toàn chìm vào tĩnh lặng, sau một quãng thời gian dài đến mức không thể biểu diễn bằng con số, vô số nguyên tử nhất định sẽ lại kết hợp giữa hư không thành một trái đất giống hệt. Mọi nỗi đau, nuối tiếc và giằng co tuyệt vọng mà bạn từng trải qua không chỉ đã xảy ra vô số lần trong quá khứ, mà trong tương lai còn nhất định tái diễn vô hạn lần, không chút sai lệch. Trong vòng lặp vật lý bất tận này, không một ai có thể thoát khỏi. Khi đối diện 10 logic nền tảng ngột ngạt này, có lẽ bạn sẽ cảm thấy bất lực như rơi xuống vực sâu, nếu ký ức thật sự chỉ vừa được ngụy tạo 5 phút trước. Nếu mọi lựa chọn từ lâu đã bị con quỷ Laplace khóa chặt, nếu chúng ta buộc phải trải qua vô số lần tái diễn đau khổ vô nghĩa trong sự tái diễn Poincaré, thì những phấn đấu lúc này, thậm chí tình yêu lúc này của chúng ta, rốt cuộc còn có ý nghĩa gì? Đáp án thật ra nằm ngay trong nền móng của vật lý học. Ở thang vật lý vĩ mô, vũ trụ quả thực là một cỗ máy khổng lồ, vô cảm và lạnh lùng tột độ, nhưng đừng bao giờ quên mệnh đề cốt lõi nhất của cơ học lượng tử. Nếu không có người quan sát, mọi thứ chỉ là đám mây xác suất vô nghĩa. Chính vì có ý thức của bạn lúc này, vũ trụ vốn im lìm tuyệt đối này mới buộc phải sụp đổ thành hiện thực vô cùng rực rỡ. Nếu thế giới thật sự là một chương trình mô phỏng khổng lồ, thì nỗi đau và tình yêu bạn cảm nhận ngay lúc này chính là tia lửa chân thật duy nhất giữa đống mã lạnh lẽo. Nếu tận cùng của vũ trụ thật sự là sự tái diễn Poincaré và chúng ta buộc phải lặp lại cuộc đời này vô hạn lần, thì cách duy nhất phá thế bế tắc, vừa thẳng thừng vừa lãng mạn, là sống cuộc đời trước mắt để bạn tuyệt đối không hối tiếc, thậm chí sẵn lòng lặp lại nó hàng tỷ lần. Zhou Manh Zhou Lăng từng nói, trên đời chỉ có một chủ nghĩa anh hùng đích thực,
Đó là sau khi nhận ra sự thật của cuộc sống, vẫn yêu cuộc sống ở quy mô vũ trụ. Câu nói này vẫn đúng. Dẫu thấu rõ các định luật vật lý tàn khốc tuyệt đối, ta vẫn có dũng khí cháy hết mình trong cõi hư vô ngắn ngủi tột cùng này. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả các bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.